Việt Nam, phía sau những lời trách cứ ông Chao Sier, huấn luyện viên Chao Sier lại bị gọi tên khi tuyển Việt Nam dừng bước ở vòng loại 2 World Cup 2026, nhưng đổ tất cả lỗi cho chiến lược gia người Pháp là bất công. Một, khi trận đấu giữa Indonesia và Philippines kết thúc, huấn luyện viên Chao Sier một lần nữa được người hâm mộ Việt Nam gieo tên và dành cho cựu thuyền trưởng tuyển Việt Nam rất nhiều lời trách móc. Có thể hiểu nỗi thất vọng của người hâm mộ Việt Nam khi đội nhà sớm đánh mất quyền tự quyết và nhìn Indonesia giành tấm vé còn lại bằng F cùng Iraq vào vòng loại 3 World Cup 2026. Mọi thất vọng được trút lên, huấn luyện viên Chao Sier ở những nguyên nhân chính khiến tuyển Việt Nam không thể tái lập chiến tích như thời ông Park Hang-seo do thua Indonesia trong cả hai trận đối đầu. 2. Công bằng đánh giá, việc tuyển Việt Nam không thể giành vé đi tiếp sau những thất bại trước Indonesia nói riêng hay cả hành trình trước khi huấn luyện viên Kim Sang-sik tiếp quản có phần lỗi chẳng nhỏ của ông Chao Sier. Trẻ hóa lực lượng, thay đổi lối chơi một cách vội vã rồi gần như không kế thừa bất cứ điều gì từ người tiền nhiệm Park Hang-seo, dẫn tới việc tuyển Việt Nam thua tan tác là điều mà ông Chao Sier phải chịu trách nhiệm. Thực tế, khi không thể cứu vãn bản thân, huấn luyện viên Chao Sier cũng nhận trách nhiệm một cách đàng hoàng, đồng thuận rời cương vị sớm thay vì trở VS sa thải, nhận đền bù. Nhưng đổ hết lỗi cho chiến lược gia người Pháp rõ ràng vô cùng bất công. Nhìn tinh thần tuyển Việt Nam ở hai trận gần nhất so với khi thua Indonesia sẽ nhận ra huấn luyện viên người Pháp dường như mới là nạn nhân chứ chẳng phải ai khác. Cần nhắc lại, ít nhất mùng 7 đến mùng 8 tháng 11, vị trí ở trận thua tan tác trước Indonesia tại Mỹ Đình từng là học trò cưng của huấn luyện viên Park Hang-seo chơi rất tệ nên đẩy hết lỗi cho ông Chao Sier là thiếu công bằng. 3. Lúc này có trách móc hay đổ lỗi cho ông Chao Sier cũng chẳng để làm gì. Tuyển Việt Nam vẫn chưa có nhiều dấu hiệu tìm lại giai đoạn hào quang nhất của ít năm trước. Đáng lo ở chỗ, lúc này bóng đá Việt Nam chính thức đi xuống hay đúng hơn trở lại với vạch xuất phát, tức loanh quanh các mục tiêu trong khu vực thay vì nghĩ xa tới đấu trường châu lục. Vấn đề ở chỗ người hâm mộ vẫn nghĩ tuyển Việt Nam như trước đây, trong khi thực tế là rất khác. Các cầu thủ ngôi sao đủ đầy danh hiệu, khát vọng ít hơn rồi tới tuổi tác, trong khi tài năng trẻ quá hiếm hoặc mới nở đang nguy cơ tàn. Nền tảng cho nền bóng đá, đội tuyển mạnh mẽ là các giải chuyên nghiệp thì đang đứng nguy cơ thiếu câu lạc bộ khi Khánh Hòa, V-League tới Bà Rịa Vũng Tàu, hạng nhất, nguy cơ xóa sổ dù vẫn chưa kết thúc mùa bóng. Cầu thủ chưa chuyên nghiệp cao nhất, các giải chuyên nghiệp thiếu ổn định nên đòi tuyển Việt Nam mạnh hay đi World Cup thực sự hão huyền và trách mình huấn luyện viên Chao Sier là rất phú, cũng như không thật sòng phẳng. Trung Quốc cho thủ môn Singapore bơi trong tiền sau khi gián tiếp loại Thái Lan. Cổ động viên Trung Quốc đua nhau chuyển tiền cho thủ môn Hassan Sani của tuyển Singapore sau lượt trận cuối bảng C vòng loại thứ 2 World Cup 2026. Tối ngày 11 tháng 6, tuyển Trung Quốc để thua 0-1 trước Hàn Quốc và rơi vào thế bị động trong cuộc đua giành vé vào vòng loại thứ 3 World Cup 2026. Ở trận đấu sau đó, nếu tuyển Thái Lan thắng với cách biệt 3 bàn trở lên trước Singapore, họ sẽ vượt qua Trung Quốc và lấy vé đi tiếp. Do đó, người hâm mộ xứ tỷ dân đã quay ra cổ vũ cho Singapore. Chung cuộc, Singapore để thua 1-3 trước Thái Lan và kết quả này giúp tuyển Trung Quốc đi tiếp. Đáng chú ý, thủ thành Hassan Sani của Singapore đã chơi rất tốt trong trận này khi từ chối nhiều cơ hội ngon ăn của Thái Lan. Sau trận đấu, các cổ động viên Trung Quốc đã đua nhau gửi lời cảm ơn thủ thành 40 tuổi của đội bóng đảo quốc Sư Tử. Câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Thủ thành Hassan Sani mở một cửa hàng ăn tại Singapore và bức ảnh về mã QR tài khoản của anh đã bị lộ ra trên các trang mạng xã hội. Sau đó, người hâm mộ Trung Quốc đua nhau gửi tiền theo tài khoản nói trên để cảm ơn anh. Số tiền được chuyển nhiều đến mức tài khoản cửa hàng của Hassan Sani bị quá tải. Theo Sohu, sau trận đấu đêm qua, đã có rất nhiều người hâm mộ bay từ Trung Quốc sang Singapore để đến cửa hàng của Hassan Sani ăn. Cũng theo trang báo xứ tỷ dân, nhiều người còn kêu gọi Liên đoàn bóng đá Trung Quốc thưởng đậm cho tuyển Singapore vì họ đã giúp tuyển quốc gia nước này đi tiếp. Sau 6 lượt trận, Trung Quốc có cùng điểm 8 điểm, hiệu số 0, bàn thắng 9 bàn và bàn thua 9 bàn như Thái Lan. Tuy nhiên, họ lại xếp trên đội bóng Đông Nam Á nhờ chỉ số đối đầu thắng 1 và hòa 1 và giành vé đi tiếp. Indonesia làm rạng danh Đông Nam Á ở vòng loại World Cup 2026. Indonesia trở thành đại diện Đông Nam Á duy nhất vào vòng loại thứ 3 World Cup 2026 khu vực châu Á. Hôm ngày 12 tháng 6, vòng loại thứ 2 World Cup 2026, khu vực châu Á đã chính thức khép lại và xác định được 18 đội vào vòng đấu tiếp theo. Cụ thể, các đội đi tiếp tại các bảng đấu gồm Qatar, Kuwait ở bảng A, Nhật Bản, Triều Tiên bảng B, Hàn Quốc, Trung Quốc bảng C, Oman, Kyrgyzstan bảng D, Iran, Uzbekistan bảng E, Iraq, Indonesia bảng F, Saudi Arabia, Jordan bảng G, UAE, Bahrain bảng H, Úc và Palestine bảng I. Indonesia đi tiếp với vị trí nhì bảng F khi có 10 điểm và qua đó trở thành đại diện duy nhất ở khu vực Đông Nam Á, đoạt vé vào vòng loại thứ 3 của một kỳ World Cup. Mục tiêu thầy trò huấn luyện viên Sinte y ông hướng đến giành là một trong 8 tấm vé chính thức của châu Á dự World Cup. Triều Tiên cũng bất ngờ vượt qua vòng loại thứ 2, song nếu nhìn vào những gì họ thể hiện,
thành tích này là hoàn toàn xứng đáng. Tại vòng loại thứ 3 World Cup 2026 khu vực châu Á, 18 đội sẽ chia làm 3 bảng, mỗi bảng 6 đội. Các đội thi đấu vòng tròn 2 lượt để chọn ra 2 đội nhất nhì mỗi bảng giành vé dự World Cup 2026. 2 đội xếp thứ 3 và 4 mỗi bảng sẽ bước vào vòng loại thứ 4. Ở vòng loại thứ 4, 6 đội sẽ được chia làm 2 bảng, mỗi bảng 3 đội. Sau khi đá vòng tròn 2 lượt sân nhà và sân khách, đội dẫn đầu mỗi bảng sẽ giành vé dự World Cup 2026. 2 đội đứng nhì mỗi bảng sẽ đá với nhau 2 lượt đi và về, và đội thắng sẽ đại diện châu Á đá play-off liên khu vực. Lễ bốc thăm chia bảng vòng loại thứ 3 World Cup 2026 sẽ diễn ra tại Kuala Lumpur, Malaysia vào ngày 27 tháng 6 tới. Bàn thắng ma khiến đội tuyển Ấn Độ bị loại tức tưởi. Người hâm mộ Ấn Độ đang rất bức xúc khi đội tuyển nước này thua tức tưởi trước Qatar bởi một bàn thắng, và phải dừng bước ở vòng loại thứ 2 World Cup 2026 khu vực châu Á. Trước lượt trận cuối tại bảng A vòng loại thứ 2 World Cup 2026 khu vực châu Á, ngoại trừ việc Qatar đã sở hữu tấm vé đi tiếp, thì 3 đội bóng còn lại là Ấn Độ, Kuwait và Afghanistan cạnh tranh suất còn lại của bảng đấu. Phút 73 ở trận đấu giữa chủ nhà Qatar và Ấn Độ trên sân vận động Jassim Bin Hamad, đại diện Tây Á có tình huống bóng lộn xộn trong vòng cấm của Ấn Độ. Hình ảnh cho thấy bóng dường như đã đi hết đường biên ngang, nhưng tiền đạo Al-Hasmi Al-Hussein bên phía chủ nhà nhanh chân đưa bóng vào trong để Youssef Amen đệm bóng ghi bàn. Trọng tài người Hàn Quốc lập tức công nhận bàn thắng bất chấp sự phản đối từ phía các cầu thủ cũng như ban huấn luyện Ấn Độ. Trong khi đó, công nghệ và video hỗ trợ trọng tài chỉ được áp dụng từ vòng loại thứ 3 nên quyết định không thể thay đổi. Đáng nói, bàn thắng kể trên mang tính bước ngoặt dẫn tới việc đội tuyển Ấn Độ bị loại. Thời điểm bàn thắng ma diễn ra thì đội tuyển Ấn Độ đang có lợi thế dẫn 1-0. Lúc này, Ấn Độ sẽ vào vòng loại thứ 3 World Cup 2026. Bất chấp kết quả của trận đấu diễn ra cùng giờ giữa Afghanistan và Kuwait. Tuy nhiên, bàn thua tức tưởi ấy đã khởi đầu cho thất bại chung cuộc 1-2 của đội tuyển Ấn Độ trước Qatar. Và trong trận đấu giờ, Kuwait có chiến thắng tối thiểu 1-0 trước Afghanistan khiến đội tuyển Ấn Độ ngậm ngùi nói lời chia tay. Sau trận, các cổ động viên đội khách đã tràn vào trang cá nhân của trọng tài chính Kim Woo-sung và 2 trọng tài bên người Hàn Quốc khác là Kang Jong-ho và Cheon Jin-hee để buông những lời thó mạ. Người hâm mộ Ấn Độ cũng cho rằng đây không phải là lần đầu đội tuyển Qatar được các trọng tài thiên vị ở các giải đấu thuộc Liên đoàn bóng đá châu Á AFC. Thống kê sốc về Nguyễn Philip ở đội tuyển Việt Nam. Dù thi đấu khá ấn tượng, thế nhưng đến lúc này, qua 6 trận đấu, thủ môn Việt kiều Cộng hòa Séc vẫn chưa một lần được hưởng niềm vui chiến thắng. Giữa năm 2023, Nguyễn Philip về Việt Nam thi đấu và khoác áo câu lạc bộ Công an Hà Nội, đương kim vô địch V-League trong sự háo hức của các fan hâm mộ. Ít lâu sau đó, thủ môn Việt kiều Cộng hòa Séc có quốc tịch Việt Nam và được triệu tập tuyển Việt Nam như mong ước. Nguyễn Philip được huấn luyện viên Chelsea triệu tập lên tuyển Việt Nam tham dự ASEAN Cup 2023 đầu năm 2024 khi Đặng Văn Lâm vắng mặt vì chấn thương. Tuy nhiên, không may cho Nguyễn Philip khi giai đoạn này huấn luyện viên Chelsea thử nghiệm nhiều nhân tố mới cùng chiến thuật chưa thực sự phù hợp với bóng đá Việt Nam. Vì vậy, dù thi đấu khá ấn tượng, có nhiều pha cứu thua đáng khen, thế nhưng đến lúc này, qua 6 trận đấu, thủ môn Việt kiều Cộng hòa Séc vẫn chưa một lần được hưởng niềm vui chiến thắng. Nguyễn Philip ra mắt đội tuyển Việt Nam ở trận gặp đội tuyển Nhật Bản tại lượt trận đầu tiên bảng C vòng chung kết ASEAN Cup 2023. Ở trận đấu này, Rồng Vàng thất bại 2-4. Tiếp theo, tuyển Việt Nam gặp Indonesia và chịu thất bại 0-1. Lượt cuối vòng vàng gặp Iraq, Nguyễn Philip và đồng đội để thua đáng tiếc 2-3. Tháng 3 vừa qua, tuyển Việt Nam có 2 trận đấu liên tiếp với tuyển Indonesia ở bảng F vòng loại thứ 2 World Cup 2026 khu vực châu Á. Nguyễn Philip đều bắt chính và cùng các đồng đội lần lượt chịu các thất bại 0-1 và 0-3. Vừa qua, ở trận gặp Philippines, huấn luyện viên Kim Sang-sik bố trí Đặng Văn Lâm bắt chính, còn Nguyễn Philip dự bị. Trận này, tuyển Việt Nam giành chiến thắng chung cuộc 3-2. Mới nhất, tuyển Việt Nam làm khách trước tuyển Iraq và Nguyễn Philip trở lại bắt chính trong khung gỗ và cùng đồng đội nhận thất bại 1-3. Dễ nhận thấy, phong độ của Nguyễn Philip đang ở mức báo động. Ngoài những con số thất vọng ở Việt Nam, thủ môn Việt kiều cũng thi đấu không tốt tại V-League 2023-2024 khi để thủng lưới 24 trên 28 bàn thua trong màu áo Công an Hà Nội và còn phạm nhiều sai lầm đáng trách khiến đội nhà mất điểm đáng tiếc. Trong thời gian tới, nếu không sớm cải thiện phong độ, thủ môn gốc Hải Phòng có thể sẽ đánh mất vị trí tại tuyển Việt Nam ở những giải đấu quốc tế cuối năm.